Hello, xin chào tất cả các bạn đã đến với Lão Tổng TV. Hôm nay mình sẽ làm cơm rang nhá. Mình sẽ giới thiệu món là đầu tiên là bột canh, thứ hai là mỡ nha các bạn nhá, không thể thiếu mỡ được, và ba là quả ớt, bốn là hành nhá các bạn nhá, năm là tương ớt, chân xù, 6 là tiêu, 7 là trứng các bạn ạ. Và món cuối cùng không thể thiếu được trong đây là cơm các bạn ạ. Cơm rang thì phải có cơm các bạn ạ. Nếu mà ớt bạn nào mà tương ớt và ớt bạn nào mà không ăn được là các bạn không nên cho vào, còn bạn nào ăn được cay thì cho vào. Bây giờ mình sẽ ra bóc hành. Ok, bây giờ mình sẽ thái hành nhá. Ok, bây giờ mình sẽ bật bếp và cho hành phi lên nhá. Mình sẽ cho hành vào nhá. Mình bỏ hành vào xong rồi.
好像都不太好说，尴尬症该怎么播？还不如就直接做。为什么一下子那么痛？我觉早一点就好，不算最坏的结果。如果真错下去了，我不会避躲，因为我知道有一个人会守护着我。就算有一天飞行突然撞上了地球，没关系，只要有你，我的非洲。拼头秀，subscribe kênh nhé, mấy bạn nhớ subscribe kênh nhé, nhớ subscribe kênh.